Hello, chào mừng các bạn đã đến với kênh Thoại 2K, mình là Leo đây. Guda Guda là event đem tới rất nhiều servant Nhật Bản dựa trên Koha Ace, là một trong những event được đầu tư về cả tạo hình servant lẫn cốt truyện. Và tại Guda Guda 4 Final Honoji, Oda Nobunaga đã trở lại và đem đến tận 3 phiên bản khác nhau cùng một lãnh chúa thống nhất toàn cõi chiến quốc, khoác lên mình khí chất vương giả và cực kỳ ngầu, không ai khác. Servant mình muốn nhắc đến chính là Ma Vương Oda Nobunaga Avenger, hay còn gọi là Nobukute Hurtme. Cảm ơn bạn Gin-chan đã đăng ký gói hội viên giúp bọn mình có điều kiện ra video review servant kỳ này. Và bây giờ mình vào phần chính của video thôi nhé. Đầu tiên là về thông tin cơ bản thì Mao Nobunaga có chỉ số tối đa máu là 11.761 và chỉ số tối đa tấn công là 12.461. So với các Avenger cùng phân khúc, Nobu có chỉ số HP đứng thứ 6 đồng hạng với Jotter và chỉ số tấn công đứng trong top 4 đồng hạng với vua hang động Edmond Doctor. Nobu có một bộ deck Gorilla dồn tối đa sát thương gồm một thẻ Quick, một thẻ Arts và 3 thẻ Buster với số hit tương ứng với thẻ Quick là 4 hit, thẻ Arts đánh 4 hit, thẻ Buster đánh 6 hit và thẻ Extra sẽ đánh 5 hit. Nobunaga có khả năng hút sao cơ bản của Class Avenger là 30%, tỷ lệ sạc NP qua đòn đánh là 0,49% và qua nhận đòn là 5%. Tỷ lệ tạo sao của Nobu là 5,9% theo từng đòn. Từ các thông số trên giúp cho chúng ta thấy được rằng khả năng sạc của Nobu ở mức trung bình do có một thẻ Arts với 4 hit và khả năng tạo sao ở mức khá tệ do chỉ có một thẻ Quick và đánh chỉ có 4 hit. Và cũng do cơ chế Mighty và Mighty Brave Chain thì khả năng tạo sao và sạc của Mao được nâng lên khá nhiều, cải thiện một phần những điều trên. Tiếp theo nói về bộ skill chủ động thì Ma Vương Nobunaga có bộ skill tập trung vào mảng dồn sát thương tay và bảo khí, bao gồm skill thứ nhất là Can't Be Helped rank A2, tăng sức tấn công của bản thân dần theo lượt trong vòng 3 lượt. Từ lượt đầu tiên kích hoạt buff từ 20 đến 30%, lượt thứ hai từ 30 đến 50% và lượt thứ ba là từ 40 đến 70% theo từng cấp độ skill. 500% tỷ lệ thay đổi môi trường sang Burning Field cho phù hợp với lore sự kiện đền cháy của Nobu trong vòng 3 lượt cho bản thân và 500% tỷ lệ gắn lên bản thân debuff burn máu 1000 mỗi lượt trong vòng 3 lượt. Thời gian hồi skill này sẽ từ 7 xuống còn 5 lượt. Skill thứ hai, It is but a dream rank B sẽ cho bản thân buff bất toại trong vòng 1 lượt, tăng từ 50 đến 100% khả năng kháng xóa buff bản thân trong vòng 1 lượt. Và sau khi được nâng cấp bằng cách clear rank up quest thì skill này sẽ trở thành It is but a dream rank B 2+, giữ nguyên buff ở trên và thêm từ 30 đến 50% special attack lên kẻ địch của attribute Sky khi bản thân vẫn còn đang trong Burning Field trong vòng 3 lượt. Thời gian hồi skill này sẽ từ 8 xuống còn 6 lượt. Skill cuối cùng là Demon King of the Sixth Heaven rank EX sẽ cho bản thân buff từ 5 đến 10 sao mỗi lượt trong vòng 3 lượt, sạc cho bản thân từ 10 đến 20% thanh NP. Và sau khi hoàn thành rank up quest 2 của Nobu thì skill này sẽ trở thành Demon King of the Sixth Heaven rank EX. Vẫn giữ nguyên buff cho sao nhưng phần sạc NP bản thân nâng lên từ 20 đến 30% thanh NP. Đồng thời tăng hiệu quả thẻ Buster cho bản thân từ 20 đến 30% trong 3 lượt khi bản thân đang có Burning Field trên sân. Thời gian hồi skill này sẽ từ 7 xuống còn 5 lượt. Về bộ skill bị động thì Mao Nobunaga có 3 skill bị động khá tốt với skill thứ nhất là Avenger rank B-, tăng NP gain của bản thân khi nhận đòn thêm 17,5%, giảm kháng debuff của toàn bộ đồng minh bao gồm cả 3 servant phía sau ngoại trừ bản thân đi 7,5%. Skill thứ hai là Oblivion Correction rank E sẽ tăng sát thương bạo kích của bản thân thêm 2%. Skill 3, Self Restoration Magical Energy rank C, sạc thêm NP bản thân 3,3% mỗi lượt. Ở Append skill thì chúng ta có skill thứ nhất, tăng sức mạnh thẻ Extra từ 30 đến 50%. Skill thứ hai, sạc sẵn NP cho bản thân từ 10 đến 20% và skill cuối cùng, tăng thêm sát thương đối với kẻ địch Class Alter Ego từ 20 đến 30%. 3000大戦天魔世のことごとくを怪人と競うそんな Noble Phantasm của Oda Nobunaga là Hajun Henjo Sanzen Daisen Tenmao rank A2 sẽ xóa toàn bộ buff thủ của toàn bộ kẻ địch có trait Divine hay là thần tính kích hoạt trước. Sau đó sẽ gây từ 300 đến 500% tùy theo cấp độ bảo khí sát thương thẻ Buster lên toàn bộ kẻ địch, kèm thêm từ 150 đến 200% special attack lên kẻ địch có trait Divine tùy theo Overcharge, gắn lên toàn bộ kẻ địch debuff burn 1000 máu mỗi lượt trong vòng 5 lượt nếu còn sống. Để đi vào phân tích thì qua các thông số cơ bản và bộ skill mình đã nêu trên thì chúng ta có thể tóm gọn lại ở Mao là một từ cháy theo đúng nghĩa đen. Cả bộ kit lẫn MP của Nobunaga Avenger đều cho thấy khả năng dọn dẹp của Nobu là rất tốt.
hỗ trợ sát thương với đủ loại buff khác nhau giúp phần chồng sát thương được nâng cao đáng kể. Skill 1 là một skill đem đến cho Nobu nguồn sát thương cơ bản rất lớn và cơ chế tăng mỗi lượt là một điểm lợi lớn khi đi farm. Với việc càng về các wave sau, lượng HP phân bổ của địch ngày càng tăng thì tăng từ 40 đến 70% lượng sát thương tối đa cho Nobunaga, khiến cho Nobu không phải lo về sát thương ở wave cuối. Lượng buff sức tấn công gần như cao nhất trong game, nếu như không tính điều kiện 80% tổng sức tấn công của Original Otter khi kẻ địch dính debuff thì có thể cho là như vậy. Burning Field cũng là field đặc trưng cho Nobu khi trước đó Nobunaga bản Berserker cần phải có NP để có thể kích hoạt hết buff của mình, thì bây giờ nhờ skill 1 của Mao đã giúp cho việc đi team Nobunaga trở nên dễ dàng hơn. Điểm yếu là việc đốt trừ đi 1000 máu mỗi lượt trong 3 lượt với tổng là 3000, khiến cho Nobu tốn một lượng lớn thanh máu nếu đi các trận đấu lâu dài và boss. Tuy nhiên là vẫn có thể xóa được bằng CC và các servant hỗ trợ xóa debuff khác. Không đáng kể nhưng vẫn phải lưu ý. Skill 2 đóng vai trò là skill thủ giúp cho Nobu trụ trận với bất toại một lượt. Ngoài ra, cả buff chống xóa buff nên là một cứu cánh rất lớn cho Nobu trong các trận đường dài hay là challenge quest, event quest. Tuy nhiên, do chỉ có một lượt nên cần phải cân nhắc ngoài lúc đi farm ra, vì đây là một skill khá là tình huống. Special Attack Sky Attribute cũng có tương đối nhiều kẻ địch, thường sẽ luôn là servant có trait Divine. Một lợi thế cho Nobu khi hai loại Special Attack là Divine và Sky Attribute đều có trên cùng một mục tiêu, giúp ăn khớp về gameplay diệt thần của Nobu. Điểm bất lợi của buff này chính là dính chung với skill thủ nên sẽ khá tình huống khi đi đánh boss. Và skill cuối cùng, Đệ Lục Ma Thiên Vương giúp cho phần sát thương bảo khí cũng như sát thương tay của Nobu được đẩy lên cao hơn sau nâng cấp, với 30% Buster kèm với khả năng sạc đến 30% thanh NP. Trước khi nâng cấp, vì vấn đề sạc từ skill này mà khiến Mao bị giảm giá trị đi rất nhiều. Nhưng sau khi sửa thành 30% thì Nobu đã có thể đi farm rất tốt khi đi chung với Koyanskaya Light và Oberon, trở thành một trong những cỗ máy hạng nặng trong làng farming Buster. Chưa kể việc cho 10 sao mỗi lượt giúp cho Nobu dễ dàng bạo kích hơn dù nó không quá nhiều. Bảo khí của ma vương Oda Nobunaga là một bảo khí diệt thần rất tốt, có thể gọi là nhất nhì trong game. Tuy phần lớn các mặt trận là sát thương trắng, nhưng khi gặp thần tính thì Nobu trở thành một cỗ máy hủy diệt bất kể sát thương không khác class. Thêm vào đó, burn 1000 máu toàn bộ kẻ địch cũng giúp cho Nobunaga đi được trong các trận có cơ chế đặc thù, giúp cứu vãn tình hình tốt. Tuy đây không phải là thứ mà Nobunaga tập trung chủ lực nhưng cũng là một phần thể hiện tính chất của bảo khí và lore của Oda Nobunaga. Tổng quan lại, trước khi còn nâng cấp 2 skill thì Nobu bị đánh giá khá thấp vì không mạnh ở bất cứ mảng nào. Nhưng sau khi nâng cấp thì Nobu đã trở thành một cỗ máy farming đúng nghĩa, cũng như là một sát thương chính cực kỳ mạnh với vai trò là servant chuyên anti-divine. Ở đâu có thần, ở đó có Nobu. Với thông số cao vốn có của Class Avenger kèm với bộ kit nâng cao hết mức sát thương thì Nobu luôn là một DPS tốt ở cả mảng farm hay đi các ải boss và challenge quest, event quest. Tuy nhiên, điểm yếu hay chỉ nên nói là điểm cần lưu ý là buff sát thương từ skill 2 và 3. Muốn kích hoạt đầy đủ thì cần phải một skill 1 trước để lấy Burning Field, nếu không là sẽ mất đi tương đối 40% lượng sát thương đầu ra của Mao. Suy cho cùng thì Mao Nobunaga đã làm tốt vai trò của mình, trở thành một servant đa năng, chưa cần nhắc đến Nobukatsu hay các support buster khác hỗ trợ cùng nữa. Về nguyên liệu nợ Ascension thì Oda Nobunaga Avenger ăn một ít bụi và xương, đèn và bánh răng, dấu, giọt máu, Cursed Beast Gallstone, Mysterious Divine Wine. Skill ăn tương đối phân bổ từng material do là Class Avenger gồm móng ngựa, xích, đen thân, dịch tủy, huyết ngọc, vỏ đạn, chuồng Lost Belt 3, lõi. Hầu hết đều ăn khá ít nên dễ dàng để các master nâng và các nguyên liệu cũng tương đối dễ tìm trong các event. Về append skill thì Nobu ăn một lượng xương, đèn, dấu, giọt máu, Mysterious Divine Wine, đầu mũi tên, vương miệng bạc, cây hỏa quỷ. Về thứ tự nâng skill thì nên ưu tiên skill 3 trước nếu cần đem Nobu đi farm và lấy một phần sát thương buster cho Nobu. Tiếp đến là skill 1 và cuối cùng là skill 2. Còn nếu những ai muốn Nobu tập trung sát thương đi quest có độ khó cao hay đơn giản muốn tối đa sát thương thì theo trình tự 1-3-2. Còn về append skill thì nên ưu tiên append skill 2 để có thể có sẵn 50% NP sạc sẵn tính cả từ skill 3 giúp cho NP dễ hơn. Tiếp đến là skill 1 lấy sát thương khi solo tốt hơn và skill 3 sau cùng vì thực chiến của skill này không quá cao. Còn ai có Oberon rồi thì có thể không cần nâng thêm skill 2 vẫn được. Về mảng hỗ trợ thì các master có thể tham khảo như sau. Mảng đi farm daily quest hay free quest hay event 90+, thì sẽ đi cùng Koyanskaya of Light, Oberon, Merlin Caster, Skadi Summer, Waver, Tử Mã Ý, Paul, Kukulkan, Nobukatsu. Và kèm theo đó là các DPS Buster khác nếu đi những map như 90+ hay 90+. Đi theo lối DPS trong đầu boss hay challenge quest, event quest bao gồm Koyanskaya of Light, Merlin Caster, Himiko, Paul, Shakespeare, Raiko Lancer, Nobunaga Berserker, Tử Mã Ý hoặc là Lượng và Nobukatsu.
Về mảng hỗ trợ sát thương bạo kích thì gồm có Skadi Summer, Nobukatsu, Merlin Caster, Himiko, Miss Crane, Kyron, Holmes, Calamity Jane, Van Gogh và Paul. Nobukatsu là hỗ trợ tốt nhất cho tất cả các servant Oda Nobunaga, không kể riêng bản Avenger. Cậu bù đắp tất cả các khuyết điểm của Nobu, khiến cho Nobu trở thành một cỗ máy gây sát thương khủng bố cả về bạo kích lẫn bảo khí, lại bù đắp khả năng ngút sao kém ở class Avenger nữa. Tuy lượng buff không cao bằng cáo Witch hay các hỗ trợ cao cấp hiện tại, nhưng đây là một hỗ trợ vững chắc nhất khi đem Mao Nobunaga vào đội hình. Về mảng lắp CE bond của ma vương Nobu là Beyond Oblivion sẽ tăng 15% hiệu quả thể Buster cho toàn bộ đồng minh và tăng 10% sát thương NP cho toàn bộ đồng minh, nhưng có 500% tỷ lệ giảm 10% sức phòng thủ toàn bộ đồng minh khi Oda Nobunaga Avenger có mặt trên sân. Một CE khá tốt, nhưng cái giá 10% sức phòng thủ nên các Master nên cân nhắc. Vì sẽ khá lâu để lấy được CE bond nên các Master có thể lắp các CE tăng sức mạnh thể Buster, bảo khí, bạo kích hoặc tấn công thông thường như là Aerial Drive, Gemstone Magic Bullet, Victor of the Moon, Joint Recital, Hero Alice Adventure, Atrifas, Black Growl, Heaven's Field, Corrupting Mud Rain, Holy Night Supper, Golden Sumo, Suing a Beloved Doll, Blossom Under the Crimson, Vessel of Desire, Ridoji Temple, hoặc là các CE sạc sẵn như là hai bản Kaleidoscope, The Imaginary Elements, Winter Crystallization, Dragon's Viridian, hay các CE tăng sát thương lên Divine như là Phong Dong Au Chocolat hay là Versus. Về Command Code, các Master nên lắp những CC xóa Mental Debuff để xóa burn hoặc để cho Servant Support lò vẫn được, hoặc các CC tăng sát thương bảo khí, tăng sát thương lên Divine hay Sky, tăng sát thương bạo kích, sạc NP hoặc tăng NP gain, cho sao hoặc tăng hút sao bản thân. Lưu ý là những CE mình nói cũng như là những CC kể trên cũng tùy vào kinh nghiệm và tài nguyên mà mỗi Master có, nên không nhất thiết là phải làm theo nhé. Một lưu ý cuối video mà mình mới nói là mình không gọi Nobu Avenger này là cô hay anh, là do ma vương Oda Nobunaga Avenger sở hữu cả 3 Ascension là 3 Nobu khác nhau, chứ không phải là một Nobu. Dạo trong đó thì có cả Nobu giới tính là nam. Ascension 1 đại diện cho hiện tại là Oda Nobunaga, là Nobu gần gũi và quen thuộc nhất với chúng ta. Ascension 2 đại diện cho quá khứ là Oda Kiposhi. Đây là Nobunaga giới tính nam, thời mà Nobu còn mang danh là đứa ngốc vùng Owari. Và Ascension 3 đại diện cho tương lai là Mao Nobunaga hay là Mommy Nobu mà chúng ta đã biết. Đây cũng là một trường hợp what if nhờ Nobunaga còn sống sót qua vụ cháy đền Honnoji. Đây không chỉ là lưu ý mà còn là một fact khá hay dành cho các Master nào vẫn không biết vì sao Nobunaga được tính trong cả nam và nữ đợt Valentine hay là trong profile. Và đó là tổng quan về ma vương Oda Nobunaga. Hy vọng sau bài review này các Master đã đủ lý do để roll Nobu về, một servant đa dụng và hợp đủ khẩu vị của một số Master khi vừa có các bản nhỏ nhắn, nam tính và có cả mommy. Ngoài gameplay này càng được nâng cấp và trở nên gần như tốt nhất phân khúc Buster Avenger ra, Nobu là một trong những servant có tạo hình ngầu nhất trong game, cũng như sở hữu đủ chất giọng cute, ngầu lòi và mạnh mẽ của Die Kogimiya. Là một servant rất đáng đồng tiền bắt gạo và đáng để chúng ta sử dụng lâu dài. Kết lời, xin chúc cho các Master sẽ roll ra được Nobu về Cordia của mình. Vẫn như thường lệ, nếu các bạn thích video của Thoại 2K thì có thể để lại cho chúng mình một like, một share. Nhớ bấm nút subscribe và chuông thông báo để nhận được thông báo sớm nhất từ những buổi livestream trên kênh nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Mình là Leo, xin chào và hẹn gặp lại mọi người.